Động vật ăn cỏ. Như chúng ta đã biết, có nhiều loài động vật khác nhau trên hành tinh của chúng ta. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về động vật ăn cỏ. Đây là những động vật được cho ăn hoàn toàn bằng thực vật. Nó bao gồm những loài chỉ ăn lá, cỏ, cũng như những loài ăn quả và hạt. Những loài động vật ăn cỏ mà chúng ta thường biết đến như loài voi, ngựa, cừu, dê, linh dương, hươu cao cổ, tê giác, mã. Hươu cao cổ thường sống ở savan, đồng cỏ và rừng thưa. Nguồn thức ăn chính của chúng là lá cây keo mà chúng gặp ở độ cao mà hầu hết các động vật ăn cỏ khác không thể tới. Có một điều mà bạn không thể biết đó là lưỡi của hươu cao cổ cũng rất dài, càng gia tăng khả năng trong việc nạp năng lượng hàng ngày. Con voi. Voi là loài ăn cỏ lớn nhất hành tinh. Nguồn thức ăn của voi phụ thuộc vào môi trường sống. Những con voi sinh sống ở khu vực phía nam Ấn Độ thích nhai lá, trong khi những con voi sống ở Zimbabwe sẽ thích ăn cỏ. Những gì loài voi ăn sẽ phụ thuộc vào mùa. Vào mùa mưa hay hạn hán, chế độ ăn của chúng sẽ khác nhau. Con ngựa. Ngựa là động vật ăn cỏ, chủ yếu ăn các loại thức ăn thô rạn sợi như cỏ. Như được biết,
chúng cũng ăn cả các loại thức ăn có nguồn gốc thực vật khác như lá, quả, vỏ cây. Ngựa là loài động vật không nhai lại, vì vậy chúng chỉ có một ngăn dạ dày. Một con ngựa nặng 450 kg mỗi ngày ăn khoảng 7 đến 11 kg thực phẩm, uống 38 đến 45 lít nước. Con ngỗng. Những con ngỗng được thuần hóa và chăn nuôi như một loại gia cầm để lấy thịt, trứng và lông. Ngoài ra, người ta nuôi chúng để giữ nhà, canh gác khá hiệu quả. Ngỗng là loài gia cầm khá phàm ăn. Các loại thức ăn được sử dụng trong chăn nuôi ngỗng gồm thức ăn xanh như rau, bèo, cỏ, củ, quả. Con dê. Thức ăn của dê rất đa dạng, gồm các loại cây bụi, cỏ trồng, cỏ mọc tự nhiên, các loại lá cây như so đũa, mít, chuối, sầu đâu, keo đậu, dơm bụt, phế phẩm nông nghiệp như rơm, thân cây ngô, ngọn mía, dây đậu, các loại củ, quả như khoai lang, bí đỏ, chuối, thức ăn tinh, thức ăn khoáng. Con bò. Thức ăn chủ yếu của bò gồm các loại cỏ tươi, rơm rạ, cỏ khô, thức ăn xanh thô. Bò là động vật nhai lại, mỗi ngày chúng tiêu thụ một lượng thức ăn khoảng 1,5% khối lượng cơ thể. Hà mã. Hà mã là một loài động vật có vú ăn cỏ. Thức ăn của chúng là những loại cỏ mọc ở các cánh đồng, thảo nguyên. Ngoài ra, hà mã còn rất thích ăn các loại trái cây như chuối, táo và dưa hấu. Chúng thường ngâm mình dưới nước trong 2/3 khoảng thời gian mỗi ngày. Sau đó, hà mã sẽ lên bờ để tìm cỏ. Ngoài ra còn rất nhiều các loài động vật hoang dã như ngựa vằn, linh dương đầu bò, hươu nai, tuần lộc. Chúng đều là động vật ăn cỏ trong tự nhiên.
Thế giới xung quanh chúng ta rất rộng lớn và bao la, có rất nhiều điều còn đang chờ con người khám phá. Theo các nghiên cứu, trái đất có khoảng 8,8 triệu loài vật, một con số khủng khiếp phải không nào? Con người chúng ta thậm chí mới chỉ khám phá được 1/4 trong số đó. Có những loài vật rất gần gũi như động vật nông trại, với các con vật quen thuộc sống cùng với chúng ta như con chó, con mèo, những động vật được nuôi để cung cấp thực phẩm, vật trang trí cho con người như con gà, con bò, con lợn, con vịt, con cừu, con dê. Một vài loài được nuôi để lấy sức kéo, hay con người làm những việc nặng nhọc như con trâu, con ngựa. Đây cũng là những con vật để cưỡi, vận chuyển người, thổ hàng hóa. Ngoài những loài vật quen thuộc, những loài đứng sau cùng của chuỗi thức ăn đó là các loài động vật ăn thịt, động vật săn bắt các con vật khác làm con mồi. Có thể kể đến là loài báo, loài vật chạy nhanh nhất, những con cáo danh ma, săn bắt những loài gặm nhấm nhỏ. Chó sói săn mồi theo đàn, nổi tiếng với sự bền bỉ. Đại bàng là chúa tể của bầu trời. Không chỉ trên cạn, dưới nước cũng là ngôi nhà của vô số các loài động vật. Ngay cả động vật có vú như cá voi, cá heo cũng sống ở môi trường nước. Bò sát như cá sấu cũng bơi rất giỏi. Chim cánh cụt sống trên bờ nhưng nguồn thức ăn lại đến từ biển. Con người săn bắt các loài động vật biển giàu chất dinh dưỡng để làm thực phẩm như tôm, cua và các loài cá. Các loài vật to lớn nhất sống trên cạn như con voi, tê giác, hà mã, hươu cao cổ, đó là các loài động vật ăn cỏ. Những động vật nông trại như con bò, con ngựa, con cừu, con dê cũng là những loài ưa thích ăn thực vật. Có thể là lá cây, thân, vỏ cây. Tiếp theo sẽ là những động vật lông vũ, những loài gia cầm như con vịt, gà và các loài chim. Chúng có hai chân và có cánh, có những loài bay rất giỏi, nhưng cũng có những loài không thể bay. Loài chim to lớn nhất là chim đà điểu. Chúng chạy rất nhanh nhưng không thể cất cánh do khối lượng khổng lồ của chúng.